Chế độ máy bay trên điện thoại sắp tới đây thì ở bên châu Âu gần như là các bạn sẽ không cần phải sử dụng chế độ này nữa. Mới đây thì Liên minh châu Âu đã cho phép sử dụng điện thoại trên máy bay và nhất là các bạn có thể kết nối 5G để có thể xem phim này, nghe nhạc, thậm chí là giải trí trên cái mạng 5G này luôn mà hoàn toàn không cần phải kết nối wifi trên những cái chiếc máy bay đó. Ở Việt Nam thì các bạn kết nối wifi với những cái chiếc máy bay ấy, thì dường như là rất khó khăn vì trong wifi thì các bạn có thể kết nối được những cái nội dung ở trên máy bay có thôi. Ví dụ những bộ phim đã có tải sẵn hoặc là những cái bài hát đã có sẵn thôi. Tuy nhiên thì sắp tới đây nếu mà châu Âu họ có cho phép sử dụng 5G trên máy bay thì rất có thể Việt Nam cũng sẽ học hỏi theo cái tính năng này. Và Việt Nam các bạn đã biết rồi, học hỏi rất là nhanh. Và các bạn thấy sao về việc dùng 5G trên máy bay? Đừng quên comment ở phía dưới nhé.